rừng mơ. Mình ta bước thần thơ, hồn thơ ngày trong trắng, nỗi lòng buồn hoang vắng, tình yêu nơi phương nào? Tình yêu trong tuổi thơ, người yêu giữa mộng mơ. Bởi lòng nàng mơ ước, xin dừng lại đôi chút, cùng giao ước đôi câu. Kìa tráng sĩ, tráng sĩ là ai? Tôi cũng như nàng, chung tâm sự cô đơn, tìm mộng đẹp dưới sương rừng giá buốt. Nhưng mộng đẹp đâu phải ai tìm cũng được, biết đâu tôi với người sẽ gặp nhiều ngăn cách khi nói đến chuyện mai sau. Vậy để đưa duyên cho cuộc gặp gỡ buổi ban đầu, tôi xin nàng hãy nói lên tiếng nói chân thành về ý niệm hôn nhân. Nàng muốn chọn bạn trăm năm thì phải chọn người như thế nào? Tình yêu đối với tôi không cần tiền bạc, tôi mang sẵn kiếp nghèo phiêu bạc. Bạn đường của tôi chỉ có chiếc thần cung làm kế sinh nhai cho qua ngày. Chiếu chỉ triều đình truyền rao trong lễ thư, đất nước đang nguy nàng vì chính con quả lửa. Vừa thoát khỏi hang sâu gây niềm đau nỗi khổ, tiếng mùa màng hạn hán khô khan, ai diệt trừ sẽ lãnh thưởng. Phải, tôi đã đọc bố cáo của triều đình. Với chiếc cung thần này, tôi thừa tài sức bắn rớt chính mặt trời trong ngay mắt. Vậy người còn chần chờ gì mà không đem tài ra cứu dân giúp nước? Sở dĩ tôi còn chần chờ đây là vì phần thưởng của triều đình bắt buộc. Bố cáo của vua nói rằng, nếu ai trừ xong quả tinh sẽ được cưới công nương. Đó là điều vinh hạnh của vua ban. Tôi thiết tưởng là thứ dân không ai mà không thèm muốn. Người cũng là hạng người tai trắng, tại sao không ước mơ ngôi phò mã cao sang? Không, tôi đã nói với nàng là tôi không ước mơ khanh tương công hầu. Tôi cũng chẳng muốn ngự trị một con tim mà tình yêu không hòa không hèn. Dù từ một kẻ tranh tay bỗng dưng trở nên ngôi phò mã, nhưng trên chính từng cao cả tôi vẫn cô đơn vì không có bàn chung tình. Tôi vẫn nhớ chiều nay gió đầm hương rừng, bóng dáng yêu kiều của nàng thúc nữ, một sự tình cờ gặp gỡ dưới rừng mơ. Không biết đây có phải là Nguyệt Lão xe tơ đưa tôi với nàng đi vào nghi tình sự, mà giây phút đầu tiên đã thầm thương cô gái nhỏ, để hồn bâng khuâng qua mấy lớp sương mờ. Tôi hứa rằng tôi sẽ làm kẻ đợi chờ và xin ghi nhận dưới rừng mơ chiều nay đi vào mông. Nhưng muốn mộng gối chăn mau thành tựu, chàng phải chiều theo ước muốn của người yêu. Được rồi, hãy nói đi tình nương, ta sẵn sàng chờ nghe lời nàng chỉ giáo. Tráng sĩ ơi, em không buộc chàng phải nhảy vào dầu sôi lửa đỏ, hay quỷ quái đời chàng bằng trăm đao ngàn kiếm. Em chỉ khuyên chàng mau vào hoàng cung bế kiến, rồi đem cung thần há lũ quả tinh.
vừa biến thành chính mặt trời thiêu đốt sinh linh gây khổ não cho dân lành điêu đứng. Với nước non tên chàng đi vào lịch sử, còn với tình yêu em vẫn hiến cuộc đời. Nghe lời em anh sẽ đến diện kiên đức vua dưới rừng mở, em hãy chờ anh trở lại. Trước mặt công nương anh sẽ tìm lời từ chối, vì phần thưởng ân tình anh chỉ chọn có em thôi. Kính chào phò mã. Phò mã quả là một vị anh hùng xuất chúng, đã hạ được kinh con quả tinh để cứu nạn dân lành. Kìa ngài tể tướng, xin tể tướng cứ gọi tên tôi là Hậu Nghệ, vì tôi đã từ chối ngôi vị phò mã với đức vua khi vừa chiếm đoạt công đầu. Nhưng lão phu được lệnh thanh hoàng, mời phò mã hãy vào cung vua để nhận phần ân thưởng sẵn dành cho người tài ba vừa bắn rớt được chính dần dương. Đó là công chúa nhan sắc. Phiền ngài tể tướng hay trình tâu, là tiện dân đi không màng ngôi phò mã với cuộc đời cao sang. Chào tể tướng. Hãy khoan, Hậu Nghệ chàng ơi, chàng định bỏ đi đâu trên đường xa mưa gió, hãy ở lại đây cùng em sống cuộc đời vương giả để ngàn năm nhan dung mộng ân tình. Kìa cô gái ở rừng mơ. Em là cô gái rừng mơ vẫn tha thiết yêu chàng. Dù hiện tại em là công chúa, nhưng chẳng bao giờ quên hẹn dưới rừng mơ. Chàng ơi chàng đã nhận được em chưa? Em chính là cô gái ca bài ca tình ái, mà giữa chiều sương gặp chàng trai xa lạ, đã cảm thông nhau qua khóe mắt môi cười. Thật là hữu duyên thiên ly năng tương ngộ, nói vậy phò mã và công nương đã yêu nhau trước khi chiếm đoạt công đầu. Hằng Nga ơi, đứng bên nàng mà ta còn ngỡ chim bao. Dù cô gái rừng mơ đang hiện hình trước mắt, sao nàng không nói cho ta nghe nàng là gái cung son đầu ngọc, để ta khỏi phải chối từ ngôi phò mã của vua ban. Âu cũng là số trời cho mình nên duyên nên ly nợ, khi đã có sự sắp bài của ông tơ bà nguyệt. Tể tướng ơi, vậy phần thưởng này tôi xin nhận lành, ngài hãy mau đưa tôi và Hằng Nga đến bệ kiến thánh hoàng. Thiếp sẽ cùng chàng ra mắt phủ vương, chọn rừng mơ đi làm nơi xây lâu đài tình ai. Trăm năm đẹp mối duyên lành, nhắc nhở mối tình của Hậu Nghệ Hằng Nga. Trời ơi, quán Hậu Nghệ một hôn quân bảo chúa, nỡ giết người tôi yêu để luyện thuốc trường sinh. Tô nương em ơi, đôi ta là nạn nhân có vũ lực uy quyền. Thôi từ đây anh phải ôm gối hận khóc mảnh tình tan giờ. Vũ Lan ơi, xin hãy về đi, dương vẫn làm chi giây phút biệt ly. Thôi ước mơ gì ngày vui pháo cưới. Em ơi, tan nát đời hoa, xa cách tình ta mang nỗi sầu bi, đôi ngã chia lìa, kẻ ở người đi.
bấy nhiêu nó cũng đủ rồi. Vì đã đến giờ đưa nữ đồng trinh lên lò bát quay, vị quân bây đâu hãy gấp rút, thì hành ngày đem cô gái đó lên lò mau để hồn trinh biên thành cao trường sinh, cho hậu nghệ sống cuộc đời bất diệt hưởng thu an nhàn chứng bền trên ngai vàng. Khoan hỏi tể tướng xin ngài thương tha chấp cho tình nương, tôi liều thân chấp thay cho người yêu. Đâu có được gì, đây là thánh dược chỉ luyện với máu hồng của những nàng chưa chồng. Chàng ơi trước sức mạnh quyền quy còn nói năng chi, chưa thêm buồn lòng người đi kẻ ở. Em dưới âm cung còn chàng trên trần thế, hẹn kiếp lai sinh sẽ nên vợ nên chồng. Tử biệt sinh ly là số kiếp trời dành, còn nhớ còn thương thấy nỗi hờn ngậm quán nùng nấu căm thù rửa hận người yêu. Với tuyền đài hồn phách em sẽ được siêu thăng, phò hộ cho chàng sớm đạt thành chí cả. Đó là lời cuối cùng của mối tình gian dở rằng trôi với người yêu khi vĩnh biệt. Vũ Lan ơi chua xót lắm khi thốt nên lời vĩnh quyết, buồn nào hơn tử biệt sinh ly. Nhìn mặt ai đứt nối lệ sầu bi, thôi vĩnh viễn làm người đi kẻ ở. Tố nương ơi hương lửa ba sinh còn sâu còn đượm, trời khiến suối chi phong ba bão tố đã làm cho én nhạn phải chia lìa. Lặng lẽ nhìn nhau thêm nghẹn tiếng phân kề, lần chia tay là lần vĩnh quyết phủi tay rồi gian dở chuyện ngàn sâu. Khơi căm hờn giảng kiếp khó tiêu tan, quán bảo chúa làm dở gian ngàn mộng ước. Kìa lò bát quái rực trời khói lửa, nhìn mặt em chan chứa lệ ly tình. Khi uống thuốc trường sinh thì hoàng thượng sẽ trở thành bất tử. Dù cho người yêu của nàng có trăm kim ngàn đau, hay nuôi mộng da trời lấp biển, cũng không thể nào sát hại được quân vương, quân sĩ đâu. Dạ. Yeah. Hãy đưa nàng lên lò bát quay. Dạ. Yeah. Điều chi? Dạ hoàng hậu vừa xa giá đến dưới đài, truyền tể tướng hãy ngưng nghe cuộc hành quyết. Trời. Nhau qua lối đôi
thần. Con ơi mưa chiều nay chắc không bao giờ tạnh, cũng như đời của cha con ta cứ mãi lầm than lận đận trong nhịp sống quay cuồng. Dắt dìu nhau qua ngõ tối đô thành, con muốn tiếng ca cha dạo từng khúc nhạc để đổi từng mảnh. Thank you.
lặng tâm đồng. Xe mảnh trăng tan ở đồn lệ tiếng tiếng chồng, chàng ra đi không bao giờ trở lại, mảnh hình hài trang nở núi sông. Tôi rồi tan vỡ cuộc ai ân lỡ nhịp cầu ngân, thước kia chịu chia lìa, nửa gánh giao sang nửa mối duyên hài, nặng quằn dài thù nhà nở nước. Bởi ở nơi tay gã cố định tham tàn, cô niên y thương tâm sao lệ cứ tương tràn, nguồn quốc hận trào dâng lên tim phổi, lỡ nghi căm hờn sôi sục cả ngày đâu biết sống là ham. Thà một thác kia cho vẹn niềm phú phụ, chừng nhị em ơi hãy đứng lên một lòng em với chị, cứu quê nhà và trả vẹn thù riêng. Thắp nén hương tàn dòng cố nhân, chàng đi vĩnh biệt cõi dương trần, đã không ham sống đời nô lệ, tiếp quyết theo chàng vẹn gối chân. Xếp lại chỉ kim lên đường ra chiến trận, gái mê linh quyết đứng lên rửa hận cho chồng. Cho lũ sâm lăn rõ mặt giống tiên rồng, chứ đâu phải quanh tay bó gối để muôn đời chịu mãi nhục nô giống. Lúc phương biển mò trai kỳ lên non tìm ngọc, sống lầm than trong khổ nhọc, nhưng toàn dân giáo chỉ ngàn năm y vẫn mang nặng mối căm thù. Tình cửa chan chứa lệ đôi hàng, tại vì đâu cho vườn phái xa hoàng, dung gươm thiên bất cờ nương tử, chốn xa trường rõ mặt gái mê linh. Trước phút ra quân bà đưa cao lưỡi kiếm, với một lời thề khẳng khai, trước cứu quê hương khỏi dòng nô lệ, sau đối cùng ai vẹn chữ càng thường. Một buổi bình minh sương mai còn ướt ký đồng cành cây, qua rặng núi sao mai vừa lốn dạng, ánh lửa mê linh hoài hùng chiếu sáng. Đó là lúc hai bà truyền lệnh xuất kỳ quân, trên lưng voi cờ quất kỳ trống rung, giặc khiếp đảm chen nhau tìm đường tẩu thoát. Ai dám bà
sắc bởi quần thoa đâu những kẻ rô mày. Đại linh ơi hãy cười lên đi trong ánh xếp sáng ngời bay trong bóng cờ nương tử. Mai linh ánh đi lửa chưa tàn ngàn năm rạng tiếng nhị hoàng trưng dương. Hãng hậu cũng biết được bản tình ca. Trước lần mà phải mười
Hoàng hậu vừa nói sao? Tôi vừa nói rằng
Bên nước phù sa chiều xuống lâu rồi, sông buồn yên bóng nước mây trôi, đò nghèo qua sông băng đều hiểu bên bờ lao lánh lá vàng rung xuống theo mưa, có tiếng nhạc xa diều dỗ theo về nhường như oán giữa hư vô, đàn buồn xin êm tiếng đừng gieo chi sâu nhẫn thế trong lòng người mãi mong chờ. À này em bé ơi. Dạ, ông gọi tôi. Kìa, ông định đi đâu vậy? Tôi định xuống bến tìm một chiếc đò để qua bên kia sông. Dạ, thì tôi là người chèo đò nè. Nói vậy em là người đưa đò, may quá. Thưa ông, giờ này chắc không còn cách xa sông, bởi trời sắp tối, tôi cũng định về nhà ngơi nghỉ. Nhưng nghe tiếng đàn sao không muốn bước chân đi. Em cũng thích nghe đàn, tôi còn biết cá nhiều bạn thật khi buồn. Em bé thật là giỏi ghê, lát nữa xuống đò và chèo ra sông rộng, tôi sẽ ôm đàn nắng kim so dây, đàn cho em ca những bản ca buồn. Em có đi đồng hay không? Tôi sẽ đưa ông qua bến sông này, nhưng đàn ca làm gì hết anh? Sao vậy em? Tôi thấy suốt một buổi chiều mưa không dứt hột, ông ngồi co ro trên manh phiêu đó, ôm chiếc đàn dạo từng bản tình ca. Nhạc đi sầu nhưng chẳng có người nghe, có lẽ ông đang mệt lạ bởi đôi cơm thiêu ao. Phải, suốt một ngày thu mưa gió âm u qua từng cơn lá đổ, tôi ngồi co ro bên hè phố vắng không một bát cơm để đỡ già nỗi lòng. Bụng tôi tay run mà vẫn gắng gượng ôm đàn, giao phúc năm nay với tơ trùng phim lạc ca bản kiếp nghèo chi kiệt sức tàn hơi, dường như ngoài trời mưa vẫn còn rơi, vậy giờ em hãy đưa giùm tôi xuống bên, rồi tôi sẽ lần bước trên đường không vắng lặng để tìm lại mái nhà xưa với quán nhỏ bên đường. Dân, để tôi đưa ông xuống đò. Đây, ông ngồi cẩn thận nhé. Được rồi, em đừng lo. Sông dài con cá lội biệt tâm, phải duyên chồng vợ. Phải duyên chồng vợ ngàn năm cùng. Tiếng em hò nghe sao em ái quá, chắc lời em ca còn não nuột nhiều hơn. Để tôi so dây sửa lại cung đàn, em ca một bản ca buồn khi đò ngang tấp bên. Ông hãy so dây trái buồn lên tàu phim, tôi sẽ kể ông nghe một chuyện buồn thương qua những tiếng tơ đồng. Bọt nước phù sa gần gần chảy
ta ông nghe một bài ca giọng cổ kể lại chuyện buồn của cô bán sầu riêng. Ai mua sầu riêng có ai mua sầu riêng, hai dừng chân ghé qua ngang, em đây bán trái sầu riêng nhưng em không bán tình duyên. Bài hát đó làm sao em có ai dạy em ca những khúc nhạc ô buồn. Mẹ tôi bảo rằng bài ca đó của cha tôi, một nhạc sĩ cũng tật nguyền nuôi tôi. Trời ơi, cha với con tình cờ hối ngộ, nhờ bản nhạc buồn em bán cái sầu riêng. Cha vẫn còn sống hay sao? Vậy mà người ta bảo là cha đã chết rồi. Phải, ai cũng tin rằng cha đã chết, nhưng không, cha vẫn kéo dài kiếp sống với cuộc đời quan nghiệt, nên ngày nay mới còn gặp mặt đưa con. Con ơi, mai nhà thân yêu của mình giờ đây có lẽ đã điêu tàn vắt đổ phên siêu. Còn mẹ con đâu? Cô còn ngồi trong quán nhỏ bên dãy đường thiên ly. Mẹ con đã vĩnh viễn ra đi từ khi vườn sầu riêng bắt đầu đơm hoa kết trái. Bởi mòn mỏi sầu từ trong tháng đợi năm chờ. Một tối mùa thu yêu hắt khi với sương mờ, mẹ con còn dặn con nếu có gặp người đàn hát dạo và đàn bán nhạc buồn cô gái bán sầu riêng thì hãy nói với người ấy rằng mẹ đã thoát rồi, xin đừng nhớ đừng thương. Và nếu có trở lại ngôi vườn nắm cô, hãy nhặt lá chốt cũ lên nắm mộ cho âm lòng ai dưới đất lành quan tàn. Trời ơi, tội nghiệp cô gái quê với tấm lòng chung thủy, tôi đã về đây mà nàng vội bỏ đi đâu. Cha ơi, cha về đây rồi có ở lại với con không, để dung quen lại ngôi vườn quan phê, để nghe trong tiếng gió mơ hồ kể lể một tâm sự buồn của cô gái nhỏ miền quê, ngồi đợi chồng trong quán lao tiêu sơ, đôi mắt lệ đứng đứng sầu dữ dằn. Khách qua đường mỗi khi có hỏi, mẹ chỉ gục đầu cúi mặt khi làm thinh. Đợi chờ đã mấy mùa xuân, sầu riêng rụng lá cô nhân xa rồi. Mẹ thoát rồi buồn lắm cháu, ngôi vườn cũ giờ đã thành quan phế. Kìa, sao cha bỗng rưng rưng ngấn lại, đôi mắt tật nguyền nức nở giọt sầu rơi. Cha không phải không cha? Phải. Cha nghe trong tiếng gió chiều phản phất như mang về hương vị cay sầu riêng. Tuy đôi mắt tôi tâm nhưng khi cha vẫn hình dung chiếc quán nhỏ bên đường, có người quả phụ đưa tay quấn dành khăn trắng. Người ấy là một cô gái đã sống trong nỗi nhớ thương và trong muôn ngàn khổ hận, để cho nụ cười tươi tắt liệm giữa môi hồng. Bên quan lá đơn sơ nằm tháng đợi tin chồng, giờ đây lá sầu riêng đã hai lời thôi vĩnh biệt chôn lấp đâu rồi bóng dáng bạn tình chung. Còn cha giờ này chỉ là một kẻ phế nhân, cả sự nghiệp chỉ có một kiếp đàn lông phim
kê ra đi khắp trời mù lửa loạn, mà ngày về quê vẫn còn ô áo khói mây chiều. Con hãy đưa cho đám mộ của mẹ con, rồi con hãy ca bản nhạc mà mẹ con đã dạy cho con ngày trước. Dân để con đưa cha đi, ai mua sầu riêng con, ai mua sầu riêng. Hãy dừng chân ghé qua em đây bán trái sầu riêng, nhưng em không bán tình duyên. Dù cho má không thôi hồng, sầu riêng chán chưa trong lòng, cách tha tình xin cho vấn vương, để em còn đi bán sầu riêng. Có phải hồn em về trong gió lạnh, theo lá sầu riêng loáng thoáng trên mồ. Em ơi hãy về đây nghe bản nhạc năm xưa, và nghe con kể hết một chuyện tình tan vỡ. Người đi cuối nẻo chân trời, lỡ cả cuộc đời cô gái bán sầu. Thank you.